Xin chào mọi người, bây giờ thì Tiến và Tài đang quay Tuyến Roman ngoại truyện 5 tập tiếp theo. Thì Tuyến Roman ngoại truyện này nó là cái phần sau của Tuyến Roman 10 tập chính truyện. Tức là chính truyện thì Tiến và Tài phải trải qua rất là nhiều những cái action, rồi ma quỷ, rồi drama để có thể đến được với nhau. Thì bây giờ cái ngoại truyện này là cái phần sau đó, Tiến, Tài và Đô đỡ cho một gia đình. Thì ngoại truyện của mình đã có từ tập 1 đến tập 5 là những cái lát cắt của những cái khoảnh khắc, những cái tình huống trong cái đời sống hàng ngày. Thì bây giờ trong cái Tuyến Roman từ tập 6 tới tập 10 này thì mỗi một tập nó sẽ là một tình huống dài để mọi người có thể thấy được rõ hơn cái cuộc sống gia đình của cái cặp đôi Tiến và Tài cùng với bé Đô nó cụ thể và nó rõ ràng như thế nào. Thì trong cái phần ngoại truyện này á, thì hầu hết sẽ lược bỏ những cái phần action, những cái phần hành động, những phần drama, mà chỉ tập trung vào cuộc sống gia đình hàng ngày của ba bố con thôi. Nó sẽ nhẹ nhàng, nó sẽ tình cảm, nó sẽ ngọt ngào hơn rất là nhiều so với thể loại của Tuyến Roman chính truyện trước đó. Ba, hai, một, diễn. Một, hai, ba. Ba, hai, một, diễn. Tài vô. Tài Mới về hả? Mà đâu? Không, đâu rồi. Lâu rồi hai đứa mình không có đi ăn, vô tắm rửa cái là hai đứa đi ăn nha. Đi. Tiến và Tài quyết định là quay thêm những tập tiếp theo của cái phần mà Tuyến Roman ngoại truyện, nó nhẹ nhàng hơn, không đánh đấm, không máu me, không có thriller, mà chỉ có tình cảm, gia đình, hạnh phúc, yêu đương và drama thôi. Hiện tại thì như mọi người thấy á, là Tiến đang xây dựng một cái gọi là Tiến Tài Universe, nghĩa là vũ trụ đam mỹ của Tiến và Tài. Thì một khi đã nói là vũ trụ đam mỹ của Tiến và Tài rồi thì tất nhiên là những cái sản phẩm trong vũ trụ này phải là những cái sản phẩm giữa Tiến và Tài đóng chung với nhau rồi. Cho nên hiện tại thì ý tưởng về kịch bản, ý tưởng về câu chuyện, ý tưởng về những cái series tiếp theo trong cái vũ trụ này vẫn còn nhiều và vẫn chưa thực hiện xong hết. Thì tất nhiên là chắc chắn là sẽ chưa có nghĩ tới cái việc là sẽ làm thêm những cái series mới với những cái bạn diễn mới. Và thật ra là nếu mà nói về đóng đam mỹ thì chắc là Tiến sẽ chỉ đóng với Tài thôi. Còn những cái thể loại khác thì có thể mình sẽ đóng với nhiều bạn diễn khác hơn. Nãy đập đầu là quên rồi. Mà tao quên là tao thiếu nợ ai luôn rồi. Em thề với anh luôn á là cái giọng anh lúc đó rất là giống Tài. Em thề với anh. Vậy là trong thâm tâm tiềm thức của em là anh hát cũng giỡn như Tài. Cho mày chết. Rồi cái. Đây là một cái cặp đôi đã sống với nhau như một gia đình rồi và có con rồi. Thì cái vấn đề của cái cặp đôi này nổi bật nhất trong cái chuyện này đó là những cái khoảnh khắc ngọt ngào và thậm chí là các cái cảnh cẩu lương mà fan hay comment ở trên mạng á. Thì thật ra là Tuyến Roman ngoại truyện lần này từ tập 6 tới tập 10 là cũng được làm dựa trên những cái comment và những cái phản ứng, những cái reactions của các bạn về cái Tuyến Roman và Tuyến Roman ngoại truyện phần đầu. Cho nên là nếu như các bạn mong muốn xem được thêm những cái gì nữa của Tiến và Tài thì các bạn có thể tiếp tục comment ở trong cái phần Tuyến Roman ngoại truyện mà tụi Tiến sắp ra. Và có thể là sau từ tập 6 tới tập 10 xong mấy bạn tiếp tục comment và cho tụi Tiến những cái ý tưởng tiếp theo để xây dựng tiếp, thì có thể sẽ có từ tập 11 tới tập 15, thậm chí từ tập 11 tới tập 20. Và những cái tập phần tiếp theo đó hay là những cái series tiếp theo đó
cũng sẽ dựa trên cái sự yêu cầu của các bạn và những cái ý tưởng nào hay và được số đông ủng hộ thì tụi Tiến sẽ tiếp tục sản xuất tiếp. Sorry thì anh có một vài đôi lời nhận xét hay là một vài đôi lời nói gửi gắm tới bạn diễn của mình không ạ? Bớt cọc là được, cái gì cũng được, chỉ có cái nết cọc là còn hơi bị nhiều thôi. Thì tóm lại là cái gì cũng được, bớt cọc nữa là được hơn. Không phải cọc thiệt, không có cọc xíu nào hết trơn á. Chỉ là đôi lúc hơi sao nhỉ, đi làm mệt quá hay là đang ngủ dậy, mới ngủ dậy thôi, còn chưa tỉnh nữa, còn đang gọi là đang say ngủ thì mọi người chọc ghẹo thì mình phản ứng lại thôi. Mà dễ thương, cọc dễ thương phải kiểu mình cọc thấy ghét đâu, đúng không? Cọc thấy ghét thì mọi người đã nói là khó ưa rồi, mọi người là bớt cọc là kiểu mà cọc mà hơi dễ thương chút xíu, cho nên là tại thấy là nó cũng dễ thương, cho nên là nghĩ là chắc cũng vậy thôi. Bất kể lúc nào muốn cọc là cọc à, dạng này không có đoán trước được. Nhiều khi cũng chuyện đó bình thường cười hề hề, mà cũng chuyện đó mới ngủ thức dậy là cọc. Đây bình thường ví dụ như đây là ba tài ba tài cọc rồi đô trở lại đô đang hiểu sao? Đi ra nha, không giỡn nha, không chơi nữa nha. Ôi mà ba ơi. Đi ra. Ba ơi. Đi ra. Đi ra. Đang buồn ngủ. Ba vẫn ba ơi. Con làm vậy chừng nào ba hết giận không? Con làm vậy là ba hết giận hả? Rồi con có hung ba hay là nói gì yêu Dạ thương con. cho ba hết giận hả? Ví dụ ba. Hung ba. Là hết giận đó, là đã hết giận đó. Dạ rồi. Nhưng mà nếu mà 3 tiếng mà hung là giận tiếp á. Trong một bộ phim, bất kể là loại phim gì, boy love hay tình cảm bình thường, thì tình yêu luôn là cái vấn đề quan trọng nhất. Và mà muốn gửi tới khán giả những cái mảng tình yêu gia đình nó nhẹ nhàng, sâu sắc, và hy vọng là có thể chạm đến khán giả. Đó là cái sự thu hút của cái series ngoại truyện này. Khi mà hợp tác với nhau nhiều lần rồi thì cái cảm xúc nó trơn tru hơn và mọi thứ nó diễn ra một cách tự nhiên hơn, và đã quen cách làm việc của ekip cũng như là cách diễn xuất của nhau, cho nên là sẽ hiểu ý nhau hơn và không cần phải quá tốn thời gian trong những phân đoạn khó, hoặc là chỉ cần nhìn nhau thôi là biết mình muốn diễn cái gì rồi. Rồi mấy chạy, Diễm My. Một hôn một gỡ. Gì? Thì em xin anh cho em qua phòng Nam ngủ một đêm nữa. Không. Với anh Tiến đó chính là như một người bạn, cùng nhau làm phim và học hỏi nhau. Và anh Tiến là một cái người rất là cầu tiến và trau dồi trong diễn xuất, và mình thấy anh Tiến là một người rất là có năng khiếu và rất là đam mê phim và điện ảnh nữa, cho nên là khi mà làm việc chung với nhau thì có rất nhiều cái đề tài chung để nói chuyện và rất là nhiều tài liệu chung để mà có thể khám phá cùng nhau hơn, đặc biệt là về phim. Và khi mà ai nói chuyện với Tài về chủ đề phim thì Tài là có thể nói chuyện cả ngày. Từ khi bắt đầu đóng phim với anh Tiến và ekip đến bây giờ là đã hơn 1 năm rồi, thì cái mức độ tình cảm đương nhiên là sẽ hơn bạn bè một chút xíu. Tri kỷ thì tức là cũng gần như vậy. Tài là một cái người nói chung là mình cũng khá là tự tin về bản thân. Mình thấy là mình cũng hơi thông minh chút xíu, nhưng mà anh Tiến là một người cực kỳ thông minh, cực kỳ thông minh, cho nên là mình cảm giác là đây là một cái người anh lớn, một cái người bạn mà có cái trí tuệ rất là lớn để mà mình học hỏi nhiều thứ trong cuộc sống, ứng xử, giao tiếp và cả công việc, xã hội, tri thức, rất nhiều thứ mà Tài phải học hỏi anh Tiến. Và cái EQ là cái cách mà anh Tiến đối xử với những người xung quanh, cách giao tiếp rất tốt. Những cái ngày quay vừa rồi thì có vài từ để nói thì anh muốn nói gì về những ngày quay vừa rồi? Vui, gần gũi và chuyên nghiệp. Cái story lần này sẽ khác những cái story tiếp theo là Mình nghĩ thì cái series của Tiến và Tài á, nó có một cái sự khác biệt là bởi vì cái sự gắn kết thật sự giữa hai nhân vật
khi mà ở bên ngoài cũng như là ở bên trong phim thì họ có những cái tình cảm cực kỳ thật, và mình không biết nó là thật hay giả, hai bạn có quen nhau thật sự hay không, nhưng mà khi lên từng khung hình thì những cảnh hôn nhau hay là cảnh gia đình với những với đứa con bé Đô á, thì cảm giác giống như một cái gia đình thật sự. Em muốn hỏi xíu là những ngày quay vừa rồi của mình cảm thấy như nào? Mệt. Không, sướng lắm. Sướng lắm. Đi quay ăn uống mặc thay ra về nhà nhập viện xong, sáng nóng giày, người yêu cô giáo. Rồi bây giờ làm gì trong đây đây? Ở đợi đoàn phim. Đi trò chuyện với nhau con, đi nói chuyện vui vẻ, trò chuyện với nhau thoải mái lên nha. Chết, bữa nay anh tới không một thằng nào chạy, nhưng mà mình quá trời. Làm xong mình nhớ rồi nè, anh mang mặt của em. 3, 2, 1 Diễn. Sự thật gì? Tụi tôi cũng là một gia đình với tao, gia đình khác. Dạ yêu thương nhau. Hai thằng đàn ông Gì? yêu nhau. Gì bình tĩnh. Gì? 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 Đừng nói là gì? Gì đâu? Gì đâu? Gì đâu? Gì đâu? Tài kêu cấp cứu gì mà? Tài gì đâu? Gì đâu? Sao em còn đứng đó? Kêu cấp cứu gì mà? Leo, bà Tín bị lừa rồi. Đương ơi, lần này con tới đây á, con mong đem đến một cái vai diễn như thế nào? Con lần này con tới đây á hả? Con sẽ mong mang tới một vai diễn thật là xuất sắc với lại thật là hay cho mọi người xem. Con có thích làm con của Ba Tiến với Ba Tài không? Trời, cực kỳ thích luôn á cô. Rất là thích làm con của Ba Tiến với Ba Tài. Rồi hả, Ba Tiến với Ba Tài con thích hay không? Cả hai người con đều yêu thương như nhau. Nhớ là con. Dạ. Rồi, con có thể nói ra những cái điều mà con thích nhất ở Ba Tiến. Ba Tiến hả? Dễ thương, hiền dịu dàng với lại thông minh. Đó là những điều con thích ở Ba Tiến. Còn Ba Tài thì con thích ở điểm Ba Tài là cũng dễ thương luôn, hoạt bát với lại nhiều lúc hay giỡn. Rồi Ba Tài có hay cọc với con không? Dạ ít khi cọc của con lắm. Ba Tài ít khi cọc với con lắm, nhưng mà với mọi người thì ba cũng khá. Rồi con đi quay như vậy con có ảnh hưởng cái tình lịch học của con không? Dạ không, con không có ảnh hưởng tới lịch học khi đi quay, tại vì thầy có dạy kèm cho con lại hết. Rồi con đi quay như vậy á, mấy bạn trong lớp có nói gì không? Mấy bạn trong lớp cứ kêu: ô diễn viên tới kìa, ô diễn viên đi học rồi kìa, diễn viên tới. Con cảm thấy con rất là hãnh diện luôn. Wow, perfect. Tại sao lại hãnh diện? Tại vì con là một người diễn viên và mọi người trong lớp đều biết tới con. Rồi con đi làm Ba Tài trả lương cho con không? Dạ con làm free. Khi con đi làm diễn viên Ba Tài không trả lương cho con hả? Dạ Ba Tài Ba Tiến con làm free hết. Rồi con có tính là theo nghiệp diễn xuất sau này không? Dạ có, nếu được thì con sẽ theo diễn xuất luôn. Rồi hả? Sao ta? Có một cái phân cảnh nào mà khiến con nhớ nhất không? Cái phân cảnh mà Xúc động nhất của con? xúc động nhất hả? Là ba con mất. Ba con bị đâm chết. Phân cảnh của Ba Tiến hả? Dạ không, ba ruột. Cái gì hả? Dạ trong phim Tiếng Romance phần 1 của cô. Ở phần 1 đúng rồi. Trong phim này con có rất là nhiều phân cảnh xúc động, nhưng mà con cảm thấy xúc động nhất á là khi mà sắp phát hiện được tên sát thủ nhưng mà nó biến mất một cách lãng xẹt. Rồi, muốn hỏi xíu đó chính là hả, câu thoại nào mà con nhớ nhất? Câu thoại mà con nhớ nhất hả?
là con, nếu mà câu thoại con nhớ nhất á là cái câu là con có mẹ đó, sao con không lại ôm mẹ đi. Cô Ba Tài nói với con khi mà Ba Tiến giả mẹ. Rồi, con cảm thấy như nào mà cùng lúc hai người ba? Con cảm thấy là rất là vui và là kiểu như là mình có được hai người ba và luôn luôn khác với mọi người. Nếu ngoài đời thật nó cũng vậy thì sao? Nhưng người đời thật cũng vậy thì con cũng như trong phim luôn. Vậy hả? Dạ. Rồi, một xíu ha, từ từ. Đi quay rồi đi sớm về khuya rồi này nọ, con có mệt không? Đi quay hả cô? Mà đi sớm về khuya thì con mệt chứ. Nhưng mà con cũng ráng để con quay tiếp. Tại sao vậy? Tại vì con làm gì đam mê. Như đam mê của con là tiền. Dạ đúng rồi cô à. Dạ đúng rồi, đam mê của con và đam mê của con cũng là tiền và diễn xuất. Bây giờ ha, dạ. hỏi vài cái ha. 3 điều mà con cảm thấy tự tin nhất về bản thân mình. 3 điều hả cô? Dễ khóc khi diễn nè, rồi xàm, rất là hoạt bát. Rồi, 3 điều mà con ghét nhất về bản thân mình. 3 điều hả cô? Cọc, rồi thiếu ngủ, với lại mê game. Rồi, con cọc vậy đó, con có cọc với Ba Tài không? Dạ không, con không bao giờ cọc giống Ba Tài, con cọc kiểu khác, Ba Tài cọc kiểu khác. Rồi Ba Tài cọc kiểu như thế nào? Ba Tài cọc còn thấp hơn con đó, con cọc là ghê lắm á cô. Cho con diễn thử cái nét cọc của Ba Tài coi. 2, 3. Không chơi nha, đi ra nha, không chơi đó nha. Đó, Ba Tài con là vậy. Còn con là Rồi ba Tài cọc vậy, Ba Tiến dỗ sao là Ba Tiến dỗ? Ba Tiến là thôi đừng có giận nữa mà, năn nỉ á, đừng có giận nữa. Đâu, tiếp diễn Ba Tiến con. Đó, cứ vậy thôi. Rồi lúc đó con sẽ chạy lại con này. Bây giờ nha, bây giờ sorry nha, bây giờ con diễn lại cái nét cọc nào đầu tiên nào. 2, 3. Đây là nét cọc của Ba Tài. Xong cái con giả bộ quay qua đây, đây là nét cọc của Ba Tiến. Xong rồi con chạy ra kia con đây, đây là nét diễn của con hiểu không? Rồi 2, 3. Qua đây trước nè. Đây là nét cọc của Ba Tài. Đi ra. Nhìn gì? Đây là nét cọc của Ba Tiến. Đi ra. Đang bận đó, đi ra. Ba Tiến lại cọc dễ hơn Ba Tài. Còn đây là nét cọc của con. Đi ra. Rồi mỗi lần Ba Tài cọc thì Ba Tiến làm gì? Dạ. Mỗi lần Ba Tài cọc Ba Tiến. Ba Tiến sẽ lại, Ba Tiến dỗ Ba Tài. Thôi mà Tài ơi đừng có giận nữa, đừng có giận nữa Tài ơi. Đâu, vô tiếp diễn ba con. Con ôm Ba Tài rồi con lư ba. Rồi con hung ba là ba hết vậy. Rồi cảm ơn con. Bạn trai 3, 2, 1 diễn. ai là Tiến? Em là Tài. Trở về như cũ rồi. Con nhận cho ba là Ba Tiến nè. Ba là Ba Tài nè. Thì đương nhiên con nhận ra hai ba rồi. Mà hai ba lạ lắm nha. Thôi kệ đi, vui lên. Dạ. Rồi như cũ, Tiến đi thử cho em. Ba siết cổ. Máy đi, đồ. Làm gì nữa? Vô vị trí bắt đầu con. Đồ vô lại vị trí con. Đồ vô lại. Bạn trai 3, 2, 1 diễn. Con hiện ra ba là Ba Tài nè. Còn ba là Ba Tiến nè. Cắt. Ok, xong quá.